Vào một buổi tối đẹp trời, trong khi dạo mát trên một bãi biển có tên là Lima, Danny, một thanh niên người Peru, đã vô tình quay được một sự kiện kỳ lạ mà chính anh cũng không thể giải thích. Khi đó, anh ta đang tản bộ dọc theo bờ biển để tận hưởng cái không khí trong lành về đêm. Vừa đi, anh ta vừa phát trực tiếp những gì đang xảy ra xung quanh. Và cũng chính lúc này, đã có điều kỳ lạ xảy ra, khiến Danny phải cảnh giác. No, no voy a correr, hermano. Espera, todavía no voy a correr. Todavía no voy a... Eran choros, hermano. Ya sé, hermano, ya sé, pero por eso te digo. Es el perro se convirtió en humano. ¿Qué hablan, mano? Oh, mano, a la firme, ¿saben qué? Ya no está, huevón. Aguanta, ya no está, huevón. Anh ta nói không rõ người bám theo mình là ai, nghĩ rằng mình đang bị theo dõi bởi một tên trộm đường phố, nên Danny càng đi nhanh hơn để giữ khoảng cách. Một lúc sau, khi anh quay người lại thì không thấy bóng dáng người kia đâu nữa. Nghĩ rằng mọi chuyện do mình quá đa nghi, nên Danny không bận tâm và tiếp tục đi tiếp. Và không lâu sau đó, anh ta đã được chứng kiến một hiện tượng bất thường xảy ra trên một cây cầu. Escúcheme. Mano, este pata estaba arriba, huevón. Mano, escúcheme. Tiene... Mano, mira cómo traspasa su cuerpo. ¿Vieron? Oye, ¿qué fue, huevón? Estaba todo transparente, huevón. Danny không chắc, nhưng anh đoán người đàn ông đội nón chính là bóng đèn đi theo mình. Điều đó khiến anh ta đặc biệt chú ý đến người đàn ông này. Đến khi ông ta rời đi, dường như có điều gì đó không đúng với tự nhiên. Một số người cho rằng có thể là do hiệu ứng ánh sáng đèn đường phản chiếu qua sương mù, hoặc chất lượng camera khi quay trong điều kiện ánh sáng yếu đã khiến hình dáng người đàn ông mơ hồ như thế. Trên thực tế, các yếu tố như tốc độ màn trap, cảm biến ánh sáng và góc quay đều có thể gây ra hiện tượng hình ảnh bị mờ nhòe hoặc xuyên sáng. Nhưng bên cạnh sự giải thích đầy khoa học đó là một số người không đồng tình. Họ nói hình ảnh mơ hồ kia không chỉ được nhìn thấy trên camera, mà trước đó sự phản ứng này của Danny đã nói lên rằng mắt anh cũng đã nhìn thấy điều đó. Mano, mira cómo traspasa su cuerpo. ¿Vieron? Và còn thêm một chi tiết khiến một số người hoài nghi đặt câu hỏi. Đó là cảnh quay của Danny đang được phát trực tiếp, nên khó có khả năng can thiệp chỉnh sửa hình ảnh theo thời gian thực. Hai luồng ý kiến trái chiều đều có cơ sở chứng minh. Một bên dựa vào các yếu tố kỹ thuật khoa học, bên còn lại dựa vào phản ứng cảm xúc và quan sát thực tế tại hiện trường. Vậy còn bạn nghĩ hiện tượng này có thể lý giải được không? Hay đây là một trường hợp vượt quá khả năng lý giải thông thường? Quyết định nằm ở góc nhìn của bạn. Vì nghĩ rằng thời gian sẽ làm dịu đi những hoạt động dị thường xảy ra trong nhà, nên một người đàn ông người Pháp có tên là Tristan đã sống chung với những hoạt động không thể giải thích đó suốt 3 năm nay. Và trong khoảng thời gian ấy, anh ta đã ghi lại toàn bộ những gì dị thường xảy ra bấy lâu và chia sẻ lên trang TikTok cá nhân. Gần đây, Tristan đã có cập nhật thêm một vài video đáng lo ngại khác. Anh cho biết bất cứ khi nào ở nhà hay trong phòng một mình, anh luôn có cảm giác như có ai đó đang dõi theo từng bước chân của mình vậy. Mặc dù không chắc, nhưng sau những gì anh đã được trải nghiệm trong ngôi nhà này, anh biết cảm giác đó không sai. Một đêm gần đây, khi anh ta đang nằm trên giường, thì có điều kỳ lạ xảy ra với cửa phòng anh.
Vì thói quen nên khi ngủ Tristan không bao giờ đóng cửa phòng, và lúc bấy giờ không rõ nguyên nhân. Nhưng sau khi những âm thanh giống như tiếng bước chân dừng lại, cũng là lúc cánh cửa phòng Tristan di chuyển một cách chậm rãi như vậy. Một số người cho rằng có thể là do gió, nhưng số khác lại không đồng ý với ý kiến đó. Vì nếu đúng như vậy thì cánh cửa kia nó sẽ chuyển động dứt khoát, thay vì chậm rãi đều đặn như có ai đó đẩy nó vậy. Điều này khiến giả thuyết về tác động vật lý ngẫu nhiên trở nên thiếu thuyết phục. Vài ngày sau, những điều kỳ lạ dường như trở nên rõ nét hơn. Mặc dù là giữa ban ngày, nhưng không vì thế mà các hoạt động không thể giải thích kia giảm đi. Ngược lại, chúng trở nên mạnh bạo hơn. Một cánh cửa đột nhiên đóng sầm lại đầy giận dữ. Tristan nói, trước đó anh có kiểm tra cái cửa cuốn tay này để tìm ra nguyên nhân vì sao nó luôn tự xoay như vậy. Nhưng anh cũng đành chịu, vì mọi thứ vẫn trong tình trạng tốt. Duy chỉ có điều kỳ lạ là nó luôn tự hạ xuống vào ban trưa. Một ngày khác, Tristan đã có thử làm một thí nghiệm nhỏ, nhưng kết quả cho ra lại là một điều anh ấy không thể ngờ. Xem nha. Khu hành lang tối dẫn vào phòng ngủ của anh là nơi thường xuyên xảy ra những điều kỳ lạ. Đó là lý do anh đã thử đặt điện thoại quay về hướng đó. Và sau một thời gian chờ đợi, đã có điều kỳ lạ xảy ra với cái giỏ đựng đồ của Tristan. Bạn có thể giải thích vì sao nó có thể bay ra khỏi kệ như vậy không? Nhưng hãy khoan, vì điều đó không kỳ quái bằng khoảnh khắc này. Trước khi cái giỏ bị rơi ra khỏi kệ tủ, ở phía bên kia, ngay ngưỡng cửa, đã xuất hiện một thứ gì đó mà nếu không tăng độ sáng lên, bạn sẽ khó có thể nhận ra nó. Một thứ gì đó dường như trong suốt đã đứng ở đó đủ lâu để bạn có thể nhận ra sự hiện diện của nó. Nhưng vì thiếu ánh sáng, khiến cái bóng dường như bị loãng vào bóng tối, làm cho nó càng khó thấy hơn. Có một số giả thuyết được đặt ra cho cái bóng kỳ lạ đó. Người ta đoán có thể là do sự phản chiếu ánh sáng từ ống kính camera, hoặc đơn giản chỉ là ảo ảnh mà thôi. Nhưng theo số đông thì họ không nghĩ như vậy, bởi kèm theo đó là sự di chuyển này rất khó để giải thích. Nhưng để có cái nhìn rộng hơn về những sự kiện trên, mình thật sự muốn nghe ý kiến từ các bạn. Phải chăng chính thứ này là nguyên nhân chính của những tác động vô hình đã và đang xảy ra trong nhà Tristan bấy lâu nay? Bạn sẽ là người quyết định. Sau sự ra đi đột ngột của một giáo viên, ngôi nhà của cô ấy cũng bị bỏ lại không ai chăm sóc. Và gần đây được sự giới thiệu của dịch vụ môi giới, một bà mẹ có tên là Violence đã tìm đến và có ghi lại một số video về ngôi nhà. Ban đầu, mọi chuyện diễn ra bình thường, nhưng sau đó, đứa con mới biết đi của cô bắt đầu có những cử chỉ lạ, như thể nó đang nói chuyện với một ai đó mà mắt cô không thể thấy. Kỳ lạ hơn nữa, con chó đang ngồi trên xe, nó cũng có những phản ứng khiến cô lo lắng. Khi đó nó cứ nhìn chăm chăm vào một nơi nhất định của ngôi nhà một cách bất thường. Vào thời điểm ghi hình ngôi nhà, ngoài đứa con mới biết đi và con chó đang ngồi trong xe, Violence hoàn toàn đơn độc ở đây. Đến khi nhìn thấy những hành vi kỳ lạ của chúng, người phụ nữ bắt đầu quan sát kỹ hơn vào ngôi nhà.
Và lúc này mắt cô ấy bắt đầu nhìn thấy dường như có một thứ gì đó đang ở trên tầng 2 nhìn xuống họ. There's something moving in the door. The thing is, that door in there is really stiff. Like all of them are. So there's nothing hanging there. What is that? It's creepy. It's gotta be something. I don't know what. What the It just what Holy. Không rõ đó là gì, vì tại nơi đó chỉ thấy duy nhất một màu đen, và thứ đó cũng đen từ đầu tới chân. Mọi thứ chỉ được nhìn thấy khi thứ đó di chuyển. Mặc dù khi đó là ban ngày và bầu trời cũng rất đẹp, không âm u, nhưng vì một lý do nào đó không thể nhìn thấy rõ hình dáng của cái thứ đang đứng ở ngưỡng cửa trên tầng 2 kia. Vào thời điểm ngay khi nhìn thấy sự di chuyển trên tầng 2, Violence đã rời đi không lâu sau đó vì nỗi sợ hãi đã bắt cô phải làm như vậy. Mãi về sau, khi cô ấy chia sẻ cảnh quay lạ lên trang cá nhân, một số bình luận từ người xem nói rằng hình dáng kia là cái bóng của một người, có thể một ai đó đang ở trong ngôi nhà tàn hoang kia, người vô gia cư chẳng hạn. Để làm sáng tỏ câu chuyện mờ ám đó và nhắc là có rất nhiều lời khuyên từ người xem, nên Violence đã tìm đến đúng cái nơi mà thứ đen tối kia từng xuất hiện. Here is the stairwell, okay, that you see. There's the porch. And here is the doorway in question that, like the notorious doorway that had whatever. Look at these are like notes still that from Emily, the daughter. And these are from the lady who died here. And then, oh, I hate it in here. I mean, it gets even creepier once you go downstairs. I'm not even going down. Well, fuck, I don't know. Okay, I said I'd do a walkthrough. I'm not going down this way though. I'll show you. But, of course, it's about literally it's like barely hanging on. There's the downstairs. I do not even want to. Sau khi xác định được vị trí bóng đèn bí ẩn xuất hiện, Violence đã đi xuống tầng dưới kiểm tra thêm, và cô đã đưa ra một suy nghĩ cá nhân như thế này. However, I mean, during the day, it's not as bad. And especially if there's people here, I feel fine. It's like, I'm totally fine, as long as there's people here. But when it's just me, and when it's, especially when it's starting to get dark out, no, forget it, I'm not. Nếu có người ở đây, cô ấy cũng cảm thấy bình thường. Nhưng ban đêm thì Violence không chắc, vì với cô khung cảnh nơi đây quá lạnh lẽo. Và cũng như bao người xem khác, Violence cảm thấy bất an khi vô tình nhìn thấy hình dáng bí ẩn không thể xác định này. Nó khiến cô và một số người xem liên tưởng đến người giáo viên đã mất một cách đột ngột trước đó. Bây giờ sau chuỗi lại sự phản ứng kỳ lạ của đứa con đến con chó ngồi trong xe và cả sự xuất hiện này, liệu tất cả có liên quan đến nhau không? Hay chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên? Bạn sẽ là người đưa ra quyết định đó. Vào ngày 12 tháng 5 vừa qua, một camera an ninh bên trong một ngôi nhà đã ghi lại một sự kiện không thể giải thích mà trước đó người vợ của Michael đã có kể cho anh nghe về tiếng khóc của một đứa bé vang ra rất rõ trong nhà. Nhưng Michael không tin, anh còn cho rằng vợ mình có vấn đề hơn là ngôi nhà, vì trong nhà làm gì có trẻ con. Nhưng không lâu sau đó chính anh ta là người tiếp theo nghe thấy tiếng khóc bí ẩn đó.
Oh, I thought that's why you opened the door. I heard it crying a long time in here. Lúc bấy giờ đã hơn 11 giờ đêm khi Michael chuẩn bị vào phòng riêng để nghỉ ngơi. Nhưng anh ta vừa bước chân lên hết cầu thang, tiếng khóc đứa bé vang ra. Khi sự kiện khó giải thích xảy ra, họ không để ý. Nhưng sau khi xem lại cảnh quay một cách cẩn thận, họ nhận ra tiếng khóc kia ẩn chứa điều gì đó bất thường. Bởi bây giờ âm thanh mà họ nghe thấy không còn đơn giản là những tiếng khóc, mà dường như đó là những tiếng la hét. Nghe có vẻ như nó đã nhìn thấy điều gì đó khủng khiếp hoặc đang rất đau đớn. Bên cạnh đó còn có một số ý kiến từ người xem chỉ ra, dường như xen lẫn trong tiếng la hét của đứa bé còn có những âm thanh giống như tiếng nổ của súng. Một số người xem giải thích rằng hai âm thanh được cho là tiếng nổ kia có thể là do hệ thống an ninh bị nhiễu sóng. Duy chỉ có tiếng khóc bí ẩn kia là một câu hỏi lớn, liệu nó có liên quan gì đến siêu nhiên huyền bí hay không? Riêng hai vợ chồng Michael đã khẳng định một điều, bên trong nhà họ không hề có trẻ con. Vậy tiếng khóc đó từ đâu phát ra? Là của đứa bé hàng xóm, hay trong quá khứ ngôi nhà của Michael đã xảy ra điều gì đen tối? Và những tiếng khóc này như đang tái hiện lại sự kiện năm xưa. Bạn sẽ là người đưa ra câu trả lời. Hey, yeah, did you hear baby crying? No, I opened the door. Oh, I thought that's why you opened the door. I heard it crying a long time in here. Vào một đêm trên một cung đường, đang có hàng trăm người tụ tập để xem một cuộc đua đường phố được tổ chức đâu đó ở Tây Ban Nha. Và trong khi háo hức chờ đợi, nhưng không một ai để ý, đã có một sự kiện kỳ lạ vô tình được ghi lại bởi một người nào đó không rõ danh tính. Xem nha. Khi đó có hai chiếc xe đầu kéo chạy song song. Đến khi cách người quay tầm vài mét, bất ngờ ở giữa phần đuôi hai chiếc xe, một dáng người đàn ông bước ra. Khi cảnh quay được lan truyền, đã có nhiều giả thuyết đặt ra. Một số người cho rằng do khoảng cách từ vị trí người quay và điều kiện thiếu ánh sáng nên người đàn ông trông như bước ra từ giữa hai xe. Nhưng thực tế có thể không phải như vậy. Bởi trong vật lý hình ảnh, hiệu ứng thị giác do góc quay hẹp và chiều sâu không rõ ràng có thể gây ra ảo giác tương tự, hoặc cũng có thể do góc quay khiến cho người xem cảm thấy hai chiếc xe đang chạy rất sát, không có khoảng trống ở giữa. Nhưng trên thực tế ở đó đủ để một người nép mình vào. Bằng chứng là khi hai chiếc xe chạy qua rồi, người kia lập tức bước ra. Bên cạnh những bình luận giải thích đầy logic đó, một số bình luận khác không đồng tình. Họ tin cảnh quay này ẩn chứa điều gì đó bí ẩn, và vô tình camera điện thoại của một ai đó đã bắt trọn khoảnh khắc khác thường kia. Từ góc quay, ánh sáng đến thời điểm người đàn ông xuất hiện, tất cả đều góp phần tạo nên ấn tượng kỳ lạ cho đoạn video này. Họ không dám khẳng định, nhưng quả thật với khoảng trống ở giữa hai chiếc xe đầu kéo, không thể nào giải thích rằng nó có thể chứa một người ở đó. Nhưng cảnh quay đã cho thấy điều ngược lại. Đặt trường hợp nếu là bạn, liệu bạn có dám đứng giữa hai chiếc xe đang chạy song song như thế không? Và như thường lệ, bạn sẽ là người quyết định tất cả.